Ở tập trước nhóm Tần Thiên sau 3 ngày đào không tìm thấy quặng pizit sắt, sang ngày thứ 4 sắt đào hết xung quanh miệng núi lửa thì thấy hố quặng pizit sắt, đào mãi không hết. Ngày hôm sau về, do nhiều quặng chia mỗi người vác một ít nên tốc độ di chuyển chậm hơn dự kiến, đành phải cắm lều qua đêm. Trong lúc mọi người đang lau cuốc xẻng sắt, Kata đã phát hiện hổ răng kiếm. Nhóm của anh sau một hồi chiến đấu đã toàn thắng. Sau đó nhóm anh về doanh trại an toàn. Nghỉ ngơi đến ngày hôm sau, mọi người bắt đầu chế tạo vũ khí, anh chia nó thành 2 bước. Trước tiên, sắt rèn được đổ gang nóng cháy lên bên ngoài lò cao, sau khi thoát khung, nó sẽ được đưa vào lò cao để nung. Mặc dù điều này có chút rắc rối hơn, nhưng may mắn là hiệu quả như nhau. Khi nhóm Tần Thiên đang bận bịu thì nhóm nữ của Diệp Lâm lúc này, bọn họ đang chế tạo vỏ đao và cán đao trong phòng bếp. Mặc dù việc này không mất sức bằng luyện thép, nhưng cũng là một việc cực kỳ vất vả. Quá trình này cần gọt thanh tre ra cho vừa với đao, sau đó mài phẳng, lại dùng keo cá dán chặt mảnh tre lại. Trong đó, Nick chế tạo keo bong bóng cá là vất vả nhất, phải nấu nó mềm ra rồi đặt lên hớt giã thành hồ dính. Bước này có câu nói hảo hán không đánh nổi 2 lượng bong bóng cá, có thể thấy mức độ mệt thế nào. Cuối cùng, dùng vài bọc bóng cá đã giã xong, ép ra keo cá. Anh bảo Nick thời cơ tốt lấy khối thép, còn Jana mọi người chuẩn bị sẵn sàng. Jana đập thì mọi người thấy cục đó biến dạng. Mọi người thấy nó chảy ra tạp chất lạ lại hỏi sao không dùng khuôn đúc dao lạ, vì bản thân thép phải được đập để loại bỏ tạp chất. Jana hỏi phải đập bao nhiêu lần thì Tần Thiên bảo phải một vài trăm lần. Sau khi Jana nghe được câu trả lời của anh thì há hốc mồm, sợ xanh mặt lại. Tần Thiên lại bảo không cần làm xong ngay, nghỉ ngơi rồi lại làm tiếp, đập khoảng 150 lần, vì khi đập đến một mức nhất định thì cũng chỉ ra ít tạp chất, đập tiếp thì lãng phí sức và thời gian. Tiếng ồn làm chim chóc bay đi, Tần Thiên nhìn cục thép rèn này đã ở mức độ rất tốt. Anh dặn Alex làm vũ khí kiếm theo các bước của anh, mở một lỗ trên cục sắt. Sau đó đưa miếng thép kẹp vào trong miếng sắt, tiếp theo dùng búa đập, khiến cục sắt bao trùm miếng thép, sau đó nổi lửa bỏ vào lò. Tiếp theo đập ra thân dao. Tần Thiên và admin thấy Alex giỏi quá, không hổ là thợ thủ công của bộ lạc, lần đầu tiên làm đã có thể làm ra thân dao hoàn mỹ vậy. Cuối cùng, trộn đất sét, bột carbon, bột sắt lại làm thành đất tôi thép bôi lên thân dao. Anh em đừng coi thường cái mùn này nha, lúc tôi thép, dao lộ ra ngoài vì không được đất tôi thép bao phủ, nguội nhanh chóng, sẽ trở nên cứng rắn. Lưỡi được phủ bằng đất có tốc độ nguội chậm hơn và độ dẻo dai tốt hơn. Bằng cách này, độ bền của lưỡi dao rèn được đảm bảo, và độ dẻo dai của lưng dao có thể đóng vai trò điện lực khi chiến đấu, giúp cho lưỡi dao khó bị gãy. Phương pháp rèn dùng sắt bọc thép này được gọi là phương pháp bọc thép. Phương pháp này có thể đảm bảo rằng lưỡi dao sắc và cứng, trong khi thân dao cứng và không dễ gãy. Cùng với phương pháp tôi thép được gọi là phủ đất nung dao, các thuộc tính của lưỡi và thân dao càng được tăng cường. Hai phương pháp này đều do Tần Thiên lấy được từ trong bách khoa công nghệ của hệ thống Alex đã làm xong liền đưa cho anh. Anh cầm dơ lên cười, lần này đám hải tặc phải lo lắng về vũ khí của anh rồi. Anh đưa đao cho Nick đấu thử với Kata. Mọi người thấy vậy cũng vây quanh xem. Kata thì dùng kiếm của hải tặc lúc trước mà anh nhặt về. Nick xông lên đánh Kata trước, Kata vội né tránh. Diệp Lâm đứng ngoài nhìn lo lắng vì thấy nguy hiểm. Tần Thiên an ủi, bọn họ tự có ước lượng. Còn Jessica thì họ bị thương không sao, cô có hộp trị thương nằm một thời gian thì khỏi. Tần Thiên và Diệp Lâm hết nói nổi cô rồi. Mọi người đứng xem bàn tán lần này là lần thứ 3 xem hai người họ đối chiến, không biết lần này Nick có thắng không. Anh em cược ai thắng nào? Kata thấy Nick chọn sai, anh không những dùng thương giỏi mà cận chiến anh cũng đánh được. Nick lại không nghĩ vậy. Xoẹt, cây đao của Kata gãy đôi, lưỡi kiếm cắm xuống đất. Mọi người đều ngạc nhiên, người thì vui hô Nick thắng thật rồi, người thì kêu vũ khí của Vu sư mạnh. Nick vội nói với Kata, nếu Kata dùng thương thì cô không có cơ hội. Kata không thừa nhận nói, nếu cô cũng dùng vũ khí phù hợp thì anh cũng không thể thắng cô. Nói chung ngang sức nha mọi người, anh cầm 2 thanh đao trong tay, một của mình và một của hải tặc thì thấy đao của hải tặc đúc bằng gang, không có tính dẻo, không thể đối đầu với đao của anh. Anh nghe thấy mọi người muốn anh và Nick chiến đấu thử xem vì trước đó, thấy anh giết 2 con hổ răng kiếm trong nháy mắt. Anh cũng muốn thử xem, trước đây anh biết rõ thực lực của bản thân yếu kém, nhưng giờ đây anh đã có thiên phú phản ứng của mèo, có thể tiếp ứng vài chiêu thậm chí thắng cô. Điều quan trọng nhất là anh rất tò mò thiên phú này có thể đưa đến bao nhiêu thay đổi cho anh, có thể khiến bản thân chưa từng có kinh nghiệm chiến đấu gì, có thể đối kháng chính diện với hải tặc liếm máu trên đầu lưỡi dao kia không. Anh dặn Nick phải giữ thái độ chiến đấu với anh như đang chiến với Kata, làm cô có chút ngượng ngùng. Ông trưởng lão lại hô với mọi người chuẩn bị sân quyết đấu. Anh lại nghĩ không cần khoa trương, ở đây là được. Mọi người khuyên Nick tạm nghỉ ngơi chút rồi chiến, lúc này Nick mới sực tỉnh nghỉ ngơi, chắc máu chiến lấp đầy đầu cô. Rồi anh em ạ, anh thấy Nick cầm đao ngắn trong tay lạnh lẽo bức người, lúc này mới nghĩ không nên dùng cô ý thử thì cũng quá muộn rồi men ơi. Nháy mắt cô phi dao tới Tần Thiên lúc sắp đâm vào mắt anh, thì anh phải bật ngay thiên phú phản ứng của mèo ngay. Xem ra Nick dùng hết sức không để tình chút nào, anh định lúc đầu không bật thiên phú để thử thực lực của anh, xem ra anh mà không bật thiên phú chắc thử chết luôn rồi. Anh vội né rồi kháng đòn của cô. Anh lại nghĩ nếu cô là người trưởng thành thì anh đúng như trẻ con tập đi, không có kỹ xảo chiến đấu, nếu không có thiên phú anh đã chết 800 lần ngay tại chỗ, đúng là mưu sát anh mà. Do anh nói Nick hãy dùng hết sức mà không cần cân nhắc mà, Nick làm đúng như lời men nói thôi á. Jana thì thấy Tần Thiên di chuyển như ma quỷ, khiến Nick không động được. Còn Kata lại nghĩ, Tần Thiên có ý muốn rèn luyện Nick thêm, từ nãy giờ vẫn chưa động vào anh được nếu anh luôn duy trì tốc độ cao như này. Mọi người hò reo cổ vũ Nick cố lên đừng để anh khinh thường.
Trong lòng bên lúc này nghĩ mấy người đừng nói nữa, tôi sợ lắm rồi đó. Jessica cổ vũ anh, hóa ra từ trước tới nay anh mạnh vậy lại còn đẹp trai, là anh hùng của cô. Còn Diệp Lâm lại cổ vũ cho Nick. Tần Thiên lúc này lại nghĩ, chỉ cần anh hội tụ sức mạnh toàn thân lên cây đao vậy không chừng Nick bị đánh lui, nhưng muốn làm ở mức độ đó thì phải luyện tập vung kiếm hàng ngàn lần mỗi ngày. Tần Thiên dùng tốc độ báo săn dùng chiêu tiên phát chế nhân chạy tới Nick, rồi lại ném ra sau lưng cô, Nick cũng vội vàng đưa kiếm ra sau lưng. Tần Thiên không biết phản ứng ra sao liền lùi lại. Kata thì lại nghĩ anh là chiến sĩ có kinh nghiệm không nghiêng về một phía rồi ép đối thủ, mà lại lùi ra sau, đúng là nương tay rồi. Jana cũng nghĩ vậy. Tần Thiên lúc này anh nghĩ xin hai người dừng việc bổ não lại. Mọi người thấy mắt không theo kịp tốc độ của hai người. Tần Thiên và Nick cùng nhìn nhau chạy tới. Tần Thiên phải dùng tốc độ báo săn và phản ứng của mèo để đánh một chiêu cuối cùng với Nick. Keng. Mọi người đều ngạc nhiên khi thấy Nick thua trận, hai chân cô đang quỳ xuống đất, thanh kiếm của cô đã bay ra khỏi tay cắm vào đất. Nick không ngờ, mọi người đều khen Tần Thiên anh thật lợi hại, là người mạnh nhất bộ tộc La Gia. Anh lấy cớ may mắn thôi, đôi khi con người nên biết khiêm tốn không nên khoe khoang nha anh em. Trưởng lão Hamen vội thưa lời với anh rằng khi nào anh tổ chức hôn lễ với Nick. Anh và Diệp Lâm, Jessica đều ngạc nhiên mắt trợn tròn, miệng há đến nỗi cũng sắp rớt hàm dưới. Tộc trưởng định làm ngay ngày hôm nay thì anh vội nói khoan, tại sao anh lại có hôn lễ với Nick? Chuyện này là sao? Tộc trưởng giải thích rằng nếu ở tộc La Gia, đàn ông khiêu chiến với phụ nữ, nếu như thắng được xem là cầu hôn. Hóa ra phản ứng lúc nãy của Nick kỳ lạ vậy. Tộc trưởng giải thích thêm mỗi cô gái của bộ tộc La Gia đều hy vọng có một người chồng mạnh hơn mình, hơn nữa La Gia tôn sùng Vu sứ, mà anh là Vu thần rồi, anh có ý bảo có thể miễn cầu hôn không? Mọi người thì không hiểu tiếng Anh mà hai người nói chuyện, còn Jessica và Diệp Lâm đều hiểu. Tộc trưởng lộ ra dáng vẻ chẳng lẽ anh không muốn sống, nói Nick không đáng yêu. Anh nghĩ tại nhà đã có Jessica và Diệp Lâm sắp đánh nhau rồi, giờ thêm Nick chẳng phải sẽ nổi lửa. Nick lại nhìn thấy biểu hiện phản ứng của anh nên nói với anh, do cô không đủ tư cách trở thành vợ anh nên lát nữa sẽ rời bộ tộc. Cha cô ý thì đang an ủi cô. Mọi người cũng nghĩ nếu Vu sứ vứt bỏ, thì không thể ở lại bộ lạc nếu không sẽ mang tai họa đến. Anh không ngờ từ chối khiến Nick phải rời bỏ. Trưởng lão lại bồi thêm câu vào giây phút Vu sứ thắng Nick. Nick đã là bạn đời, bây giờ Vu sứ đại nhân không muốn cử hành hôn ước, điều này tương đương với Nick bị Vu sứ đại nhân vứt bỏ, cũng là bị Vu thần vứt bỏ. Bên đang không biết nói sao thì Jessica lên đỡ hộ anh. Vu sứ không có nói không đủ tư cách mà do để anh duy trì vô lực giao tiếp, cứ mỗi 3 năm mới được lấy một người vợ thì trưởng lão mới tin. Tần Thiên thì không biết nói sao luôn. Jessica bịa tiếp, bắt đầu từ năm nay còn phải 2 năm nữa mới lấy được một vợ, anh sẽ cưới Diệp Lâm, sau đó đến cô rồi mới tới Nick. Cô còn có ý do anh lo lắng sợ để Nick chờ quá lâu, mới lộ ra vẻ mặt đó. Nick lại cười trên môi hỏi cô nói là thật. Jessica lại có ý Nick đáng yêu vậy, sao anh lại không thích được? Tần Thiên lại không thể nghĩ chuyện này lại phát triển như này không đúng chút nào. Jessica còn cố ý hỏi lại anh. Thôi thì đành qua mắt họ theo kịch bản của Jessica rồi tính sau, anh miễn cưỡng nói, chuyện này là đúng. Mọi người tin rồi bắt đầu rời đi, lúc này anh và Diệp Lâm Jessica đang đứng cùng nhau. Jessica trưng ra bộ muốn được thưởng ví dụ được anh ôm, anh thấy đằng sau Diệp Lâm ánh mắt muốn giết người. Bên lại lấy cớ nợ, anh vẫn muốn sống vài năm nữa, anh vội chạy đi, lấy cớ chưa vẽ xong bản đồ vì thấy Jessica khó chơi nên lượn nhanh là kế sách. Jessica lại còn nói với theo hỏi anh, chuyện chuyển Nick vào hang động sống chung với 3 người. Hề, tôi mà làm bên chắc nên chuồn nhanh thôi, Jessica khó chơi thật. Mấy ngày tiếp theo, Alex vẫn luôn nổi lửa chế tạo binh khí. Ngoài hai đội chuyên môn phụ trách xây dựng vò tìm thức ăn ra, Diệp Lâm lại tổ chức nhóm thứ 3, chuyên phụ trách chế tạo quần áo lông thú chống chọi lại cái rét. Hãy ủng hộ mình bằng cách đăng ký kênh phim hay và chuyện để mình có động lực hơn nữa nha. Lạnh rồi, mọi người nhớ giữ gìn sức khỏe nữa nha.